Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 37, số khép lại cho tuần từ 18 cho đến 24 tháng 10 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 25 cho đến 31 tháng 10. Thưa ông Trần Khắc Minh, trong tuần vừa qua có vẻ như không có bất kỳ tin tức nào gây sốc cho thị trường hay là gây ấn tượng mạnh, vậy nhưng thị trường lại có vẻ không đồng nhất. Ông có nhận xét như thế nào về diễn biến hiện tại ạ? Vâng, chúng ta vừa trải qua một tuần khá là hỗn hợp, rất nhiều loại tin khác nhau và thị trường cũng phản ứng không đồng nhất. Sau lời phát biểu hawkish của ông Jerome Powell nói về kỳ vọng lãi suất sẽ tăng cao, nhưng chúng ta chứng kiến là thị trường chứng khoán, thị trường hàng hóa đều đồng loạt tăng, cổ phiếu tăng trưởng và nhóm cổ phiếu cyclical vượt trội hơn defensive một chút, khá khiêm tốn. Thì chúng ta thấy rằng là biểu đồ về kỳ vọng tăng lãi suất trong 3 kỳ họp tháng 6, tháng 9 và sắp sửa là tháng 12 thì kỳ vọng ngày càng tăng cao. Đồng thời chúng ta thấy lạm phát đã tăng rất cao. Chúng ta thấy rằng là biểu đồ về lạm phát tăng vọt ở mức cao kỷ lục. Trái phiếu 5 năm của chính phủ Mỹ có lợi suất vượt lên đến 3% và đứng đầu trong các loại trái phiếu chính phủ, ví dụ như là Nhật và châu Âu. Chúng ta thấy rằng là cổ phiếu thì qua nhóm chỉ số đại diện là S&P 500 và Dow Jones 30 đều đóng cửa tuần ở mức cao và đang hướng tới mức tiếp theo là sẽ cao nhất mọi thời đại, lại tiếp tục lập đỉnh mọi thời đại tiếp theo. Nhưng đáng ngạc nhiên hơn cả thì chúng ta thấy rằng là cổ phiếu tăng giá lớn nhất trong tuần lại là SPAC Truth của ông Donald Trump, có lúc đạt mức 1.600%. Và tất nhiên là lúc nó đóng cửa của tuần thì tăng khoảng 800% so với mức ban đầu. Chúng ta thấy rằng là rất nhiều tin tức và nó ảnh hưởng đến cả thị trường hàng hóa. Điển hình thì là giá dầu vẫn tiếp tục tăng và vẫn tiếp tục tăng không nghỉ, không có dấu hiệu dừng lại. Giá vàng thì tăng mạnh, nhưng sau lời phát biểu của ông Jerome Powell thì cũng xuống cũng khá mạnh. Đóng cửa tuần ở mức cao hơn đầu tuần, tuy nhiên là có giảm đi đôi chút. Bitcoin cũng vượt qua đỉnh mọi thời đại ở xấp xỉ 65.000 mà nó lên đến tận 67.000. Nhưng sau đó thì có một đợt chốt lời khá mạnh. Hiện tại đang loanh quanh ở mức xấp xỉ 61.000, 60.000. Và rất có thể đợt chốt lời sẽ kéo dài. Chúng ta lưu ý một câu chuyện, đó là có vẻ như thị trường hiện tại đang không quá lo sợ về mức tăng lạm phát quá cao, và câu chuyện của thị trường có thể lại chuyển sang là câu chuyện tái cấu trúc nền kinh tế. Tuy nhiên là với câu chuyện tái cấu trúc thì có lẽ là câu chuyện của tương lai.
hiện tại thì mới chỉ là đang trong suy nghĩ của một số nhà đầu tư thôi, chưa hẳn là công khai bàn luận trên thị trường. Và đó là những gì mà chúng ta được chứng kiến trong tuần vừa qua. Đối với những thị trường mà chúng ta thường hay theo dõi như là Euro USD, Yên Nhật USD, thị trường hàng hóa như vàng, dầu thô hay là thị trường tiền mã hóa cryptocurrency, ông có đánh giá như thế nào về diễn biến trên thị trường hiện tại ạ? Chúng ta đi vào phần phân tích các thị trường quen thuộc. Đầu tiên, chỉ số DXY, sức mạnh đồng đô la Mỹ, tính theo đồ thị ngắn hạn thì chỉ cần các điều chỉnh của nó ở mức trên 93 đến 93.08 thì chỉ số này vẫn có khả năng tăng trưởng lên khu vực 94.5 cho đến 94.8. Chúng ta lưu ý rằng trong tuần vừa rồi, do tác động của lạm phát và những lo lắng về lạm phát tăng nhanh thì chỉ số này đã suy giảm, nhưng vẫn giảm không phải là quá mạnh, và tôi vẫn cho rằng đó chỉ là điều chỉnh, và có thể trong ngắn hạn thì chỉ số này sẽ tăng trưởng trở lại. Cặp tiền euro đô la Mỹ, cặp tiền này ảnh hưởng khá mạnh bởi chỉ số DXY. Khi DXY suy giảm thì cặp tiền này có hồi phục, và tất nhiên là thị trường cũng đang nghe ngóng tình hình ở ECB sẽ đánh giá như thế nào về lạm phát cũng như là kinh tế không phục hồi như mong đợi, kinh tế khu vực không phục hồi như mong đợi. Và vì vậy thì đánh giá trên đồ thị kỹ thuật, tôi cho rằng mọi điều chỉnh hay còn gọi là mọi hồi phục của cặp tiền này nhưng vẫn ở mức dưới khu vực 1.1730 đến 1.1750 thì nó có thể tiếp tục suy giảm về mức 1.1490, thậm chí là sâu nhất thì có thể là 1.1290. Đó là một khu vực mà tôi đánh giá rằng cặp tiền này có thể sẽ về đó trong ngắn hạn. Tuy nhiên, xin lưu ý rằng có lẽ là cặp tiền này đã sắp đến giai đoạn kết thúc điều chỉnh xuống và chuẩn bị cho một chu kỳ tăng trưởng khá dài. Muốn tăng trưởng thì cặp tiền này nó cần phải vượt qua mức 1.1750 và giữ vững mức này thì mức tăng trưởng tiếp theo của nó có thể là vùng 1.1946 cho đến 1.2270. Đó là cặp tiền euro đô la Mỹ. Cặp tiền tiếp theo, đô la Mỹ Yên Nhật. Chúng ta đã chứng kiến là cặp tiền này trong tuần vừa qua đã đi vào vùng 114 cho đến xấp xỉ gần mức 115. Sau đó cặp tiền này có điều chỉnh xuống theo mức đi xuống của DXY. Đánh giá trước mắt, nếu mọi củng cố của cặp tiền này vẫn ở trên mức 112.3 thì cặp tiền này vẫn có khả năng tăng lên khu vực 115, 116 hoặc thậm chí là 118. Trừ trường hợp cặp tiền này bị breakdown và củng cố ở dưới mức 112.3 thì có thể sẽ suy giảm về khu vực 110.5 cho đến 109. Đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. XAU trên USD, vài chỉ số. Chúng ta thấy cuối tuần vàng XAU
đã tăng vọt lên 1.812 đô la Mỹ một ounce trước khi đóng cửa tuần ở mức xấp xỉ 1.792 đô la Mỹ một ounce. Tại sao như vậy? Bởi vì khi ông Jerome Powell phát biểu khá là hawkish về vấn đề tăng lãi suất trong tương lai thì DXY quay đầu hồi phục nhanh và tất nhiên là hồi phục ngắn hạn thôi. Nó làm cho đà tăng của XAU chững lại và đóng cửa ở một mức khá nhạy cảm, đó là 1.792 đô la Mỹ một ounce. Đánh giá trước mắt, nếu breakout lên trên khu vực 1.795 cho đến 1.802 đô la Mỹ một ounce, XAU có thể tăng lên các mức 1.830 cho đến 1.835 một đô la Mỹ một ounce, thậm chí là cao hơn. Trong trường hợp không vượt qua nổi vùng 1.795 đến 1.802 thì XAU có thể lại quay đầu điều chỉnh xuống. Đó là đánh giá về XAU trong ngắn hạn. Crude oil, dầu thô tính theo chuẩn WTI thì chúng ta thấy rằng dầu thô đã đúng như dự kiến đã lên đến khu vực 84 cho đến 85 đô la Mỹ một thùng. Và nếu như sắp tới breakout lên trên mức 84,6 đô la Mỹ một thùng thì nó cho phép dầu thô tiếp tục tăng trưởng lên khu vực 89 cho đến 95 đô la Mỹ một thùng. Đó là tính theo chiều hướng đi lên tiếp tục. Chiều hướng ngược lại, nếu không thể breakout lên trên khỏi mức 84,6 đô la Mỹ một thùng thì giá dầu thô có thể điều chỉnh xuống và khu vực ngắn hạn để điều chỉnh đó là khu vực 82 trên 80 đô la Mỹ một thùng và có thể là sâu hơn. Cuối cùng, chỉ số Crypto Major Index, chỉ số về các đồng tiền mã hóa lớn trên thị trường, thì chúng ta đã thấy rằng là trong tuần vừa qua thì chỉ số này đã thậm chí vượt qua cả khu vực 270, 275 và lên đến tận mức 289 trước khi điều chỉnh xuống và đóng cửa ở mức 266. Dự đoán trước khi có thể tăng trưởng tiếp thì chỉ số này có thể retest lại khu vực 260 đến 250. Và Bitcoin thì chúng ta lưu ý rằng đã suy giảm từ mức 67.000 xuống đến mức có lúc xuống dưới 61.000. Và nếu trong thời gian tới Bitcoin xuống tiếp thì nó có thể ảnh hưởng rất lớn đến chỉ số Crypto Major Index. Các bạn hãy hết sức lưu ý trong lĩnh vực tiền số vì biên độ dao động quá lớn và bị thao túng quá mạnh bởi một số người còn nổi tiếng trong lĩnh vực này. Xin chào các bạn, hẹn các bạn vào số sau. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng quay trở lại chương trình, cùng tiếp tục cập nhật
và theo dõi những diễn biến tiếp theo trên thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.